Xin lỗi nhé. Và kính thưa quý vị, chương trình của chúng ta hồi nãy đã có những tiết mục rất là đặc sắc rồi, và bây giờ một tiết mục nữa đi vào lòng người, và có lẽ là chính Duy Hải cho là chính trong chương trình dỗ tổ sân khấu tối hôm nay, và đó là một trích đoạn cải lương. Và kính thưa quý vị, có những thánh sư, những soạn giả rất là tuyệt vời đã viết ra những tuyệt tác mà đến ngày hôm nay đã sống mãi với thời gian, và đó là một thước đo để cho tất cả các nghệ sĩ của chúng ta sẽ diễn và sẽ khẳng định nghề nghiệp của mình, phải không tất cả quý vị? Và trong những bối cảnh lịch sử, những bối cảnh xã hội ngày xưa rất là khắc nghiệt đã tạo ra những nghịch cảnh rất là nghiệt ngã. Chồng phải xa vợ, cha mẹ phải xa con, rất là nghiệt ngã, rất là đau thương, và nhất là người phụ nữ ngày xưa rất là thiệt thòi và chịu đựng rất là nhiều, tất cả quý vị. Và bối cảnh đó thì một người thánh sư, đó là tác giả Trần Hữu Trang rất là nổi tiếng, đã viết nên một kịch bản được mang tên Tô Ánh Nguyệt. Tất cả quý vị mà nói về Tô Ánh Nguyệt thì tất cả ở đây chúng ta cũng đều biết tác phẩm đó, và đã kinh điển và đã cho ra đời tất cả nhiều nghệ sĩ nổi tiếng để mà diễn trong cái vở này. Và hôm nay sân khấu chúng ta sẽ tái hiện lại một trích đoạn của Tô Ánh Nguyệt, và các nghệ sĩ của chúng tôi ở trong nhóm Sunsilio Foundation sẽ trình diễn một trích đoạn Tô Ánh Nguyệt. Và chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu đó là Andy Bell, Minh Thuận, Hồng Phượng và Mỹ Duyên. Quý vị hãy dành những tràng pháo tay thật nồng nhiệt với trích đoạn Tô Ánh Nguyệt. Chú Bút, dạ, mở ly nước vô cho tôi. Dạ. Ủa, nhưng mà mở biểu mình ở nhà có truyền thống, bây giờ ổng vô chồng mình ở ngoài này có sao không cả? Thì khổ cho cái thân ở đợi, nhưng mà cũng phải chịu chứ còn mà hú hồn hú vía. Chị kêu tôi đó hả? Dạ. Chị kêu tôi cái gì? Chú ơi. Dạ. Tôi hỏi thăm. Chị hỏi thăm? Dạ. Chị hỏi thăm cái gì? Chú là ai trong cái nhà này? Tôi hả? Ở đợi. Gì Mai? Dạ không, ý của tôi là gặp người đồng cảnh ngộ như chú nghèo, tôi khổ, chú có thể giúp đỡ tôi được. Chị nghèo, tôi khổ, gặp nhau có nước mặn có chứ gì Mai? Chú ơi. Dạ. Cái người đàn bà vừa đi hồi nãy đó có phải là Cái người đó là vợ của tôi đó. vợ của Thiền Minh à? Chứ còn gì nữa. Ông bà vừa kêu vợ tôi về bên bển. Còn cái căn nhà này nè, ông bà tôi sắm riêng cho con rể. Đám cưới hai người lâu mau rồi chú? Cũng hơi lâu lâu. Chừng bao lâu rồi chú? Chị xin vào nhà này ở đợi, cần gì mới biết mấy cái chuyện đó. Thì tôi muốn biết qua vậy mà. Chị muốn biết phải không? Dạ. Để tôi nhớ lại coi. Cậu tôi cưới vợ tôi được 8 tháng 12 ngày. 8 tháng 12 ngày. Đây nè, cái bộ đồ này nè, mượn tiền chủ sắm đi ăn cưới mà có được lên bàn lên ghế gì đâu, ngồi ở dưới cửa chén thấy mồ. Nhưng bây giờ tôi gấp Tết rồi chị ơi, không có tiền trả đó.
Chú ơi, chú làm ơn chú vô mời ông Minh ra cho tôi hỏi thăm một chút nha. Mời cậu tôi. Dạ, chú nói với ông Minh có tôi là bà con. Bà con. Dạ, Thì bà con con ở quê lên thăm. Dạ thì mà nếu chú sợ vợ chú về la thì chú làm ơn chú ra chú coi cửa giùm. Khi nào mợ về chú cho hay. Làm ơn giúp giùm tôi mà chú. Tội nghiệp tôi mà chú. Cái cũng tội. Vậy là tôi có đường rồi. Dạ đường gì? Tôi bị đuổi. Trời ơi, tôi thấy cái chuyện này có ăn thua gì đâu á mà. Không, nói chơi với chị cho vui thôi. Chứ nghèo, giúp nghèo. Nếu lỡ mà tôi giúp chị, tôi bị đuổi cũng không sao. Chú muốn? Dạ. Chị ở đây nghe tôi đem vô cho. Dạ. Chú làm gì lâu vậy? Dạ, có người đàn bà tìm cậu. Đi vô. Dạ. Nguyên anh mất. Nguyên em. Em đừng ghé bên anh, không nói một lời, đừng nước mắt. Hoàng hôn ngát cánh chim, khô theo môi cười, đôi mắt hoàng thâm lạnh chết trong tim. Anh giống thời vô tình em. Nguyên ơi, anh khổ lắm mà. Đừng nhắc chuyện đã mãi, thở than cho hoàn cảnh mới. Giữa chúng ta đều cần phải nói là anh cưới vợ trong lúc em trốn nhà ra đi. Dân gian ơi đất là quê người, cho gia đình khỏi mang bao tay tiên, cho tháng trở vợ bao trời. Giờ đây đang lần nhớ nhóc nó đã đông. Phút giây bồng bột yêu đương, ta không chấp nhận rồi. Nhưng khai sinh con không ôm thấu miền thế gian lắm lời. Nỗi đau này ai thấu đoạn trường, mấy ai hiểu ra. Muốn con đừng xấu hổ thì phải giữ lấy tâm hồn của cha.
trách mắng anh cũng chẳng cha. Thôi thương con ráng dạy dỗ cho nó nên người, chớ chuyện đã qua rồi chúng ta đều là người nạn nhân. Con anh Cậu ơi mở về cậu ơi, mở về cậu ơi, lẹ lẹ lên mà cậu ơi mở về. Làm cái gì mà múa tay múa chân la làng la lối ở đây vậy? Mừng mở về. Đi vô đi. Dạ. Mình ơi, mình biết ba má kêu qua làm chi không? Má sai đi mua ít đồ lặt vặt. Còn ba đó thì ba dặn dở chồng mình đó là người đàn bà này là ai vậy mình? Anh nghe tiếng con nít nó khóc á, anh vừa ra tới là em về đó. Chị kia chị ở đâu mà tên đi, quen biết ai trong nhà đình, chỉ có gì mà chị ôm mình khóc liền, để đòi đưa muốn xin tiền bạc, thấy khổ đau nặng hơn chết chồng. Đôi con nhỏ người phật má hồng, cứ nói thật đi, tôi sẵn lòng giúp cho. Kìa, có chuyện gì mà khóc dữ vậy chị? Ở đây vợ chồng tôi nhân đức lắm. Có gì thì chị cứ nói. Nếu được thì vợ chồng của tôi sẽ giúp cho. Chuyện gì vậy chị? Có chừng té, có chừng té. Kìa mình đi đâu vậy? Anh sợ thằng nhỏ nó té bể đầu. Thôi mình ngồi ở đây đi. Chuyện đàn bà để em tính cho. Chuyện gì vậy chị? Cô ơi, mẹ con tôi không may phải lâm vào căn nhà đóng cửa nát, nên tôi đến đây. Tôi đến đây xin thầy cô đối thương mà cho tôi ký thác đứa con đời. Cho đời nó tội ba phương, cho nỗi áp loài, lấy công đức của thầy cô, cho nó được dời chén con mong nhau. Công nuôi dưỡng là công ơn tái tạo, dầu có chưa tôi cùng chồng dắt con kiếp này chưa trả sâu thì tôi xin nguyện kiếp sau đáp đền. Đâu, chị đưa đứa nhỏ đây tôi coi coi. Ý, mình ơi mình, đứa nhỏ dễ thương lắm mình ơi. Bây giờ em xin nó về cho vợ chồng mình nuôi, mình chịu không? Chịu á. Chịu ha. Nhưng mà còn mẹ nó thì sao vậy? Thì mình muốn chị nuôi vú luôn. Ồ, chịu á. Được á, tiện á em à, tiện á. Tiện á. Nhưng mà bất tiện lắm. Mình để em tính cho. Chị à, tôi bằng lòng nhận đứa nhỏ này làm con. Nhưng mà từ nay về sau chị không được nuôi tới đây nữa. Tôi chỉ nuôi đứa nhỏ này biết một mình tôi là mẹ của nó thôi. Chị có bằng lòng không? Dân tôi bằng lòng. Tụi chị không thương con của chị sao? Có ai tình mẫu tử thiên
gợi lại sự đau đớn của chị trong lúc này là một điều trái với phép lịch sự. Nhưng vì thương tình, tôi muốn biết cặn kẽ nguyên do. Tôi xem chị không phải là người hèn hạ, chẳng hay tai biến như thế nào mà chị phải ra thân lưu lạc vậy. Còn chồng của chị đâu? Chồng tôi đâu? Chồng của chị đâu mà để mẹ con chị phải khổ sở như vậy? Chồng tôi đâu? Ôi, chồng tôi giờ đang sống trong cả đêm đều đã không vô tư tôi. Trời đất ơi, đàn ông gì mà đản hậu như vậy? Mình ơi, mình thấy thằng cha này chặt ác ghê chưa? Ăn ở với người ta có con có cái vậy đó, rồi còn bỏ, để cho mẹ con người ta khổ sở. Đàn ông vậy đó nghe, trời mà không đánh chết đi cho rồi. Đừng nói, đụng chạm. Chị à, chồng chị hèn hạ rồi ruồng bỏ chị phải không? Dạ không. Hay chồng chị có vợ bé rồi bỏ chị? Cũng không. Ủa, vậy chứ tại sao vậy? Cô, theo lời cô nói, chồng con hiện giờ đang sống trong cảnh êm đềm ung dung tự tội. Cô có chắc như vậy không? Chắc không chị? Dạ không phải vậy đây thời cô à. Lúc này vì quá đau khổ nên tôi mới nói oan cho chồng tôi. Chứ tôi cũng biết hiện giờ chồng tôi khổ sở gấp 100.000 lần hơn tôi nữa kìa. Do một hoàn cảnh xui khiến. Mà thôi, bây giờ thầy cô có nhận nuôi đứa nhỏ này hay không? Tôi chỉ cần có bấy nhiêu đó thôi. Ngoài ra đừng hỏi gì nữa. Đừng hỏi gì nữa cho tôi thêm đau lòng. Đúng cái cặp má bè sắp lìa tại vì đâu ra nỗi hôm nay. Ngày nào cũng giúp cô. Con xin về. Con về thôi. Kìa mình Về con giùm Con chờ cô. Linh đi con, Linh đi con.
nên đi con hãy ngủ đi con cho qua được niềm lòng con dân rơi nồng nầu Linh đi con, Linh đi con. dù qua mây sông dù cánh thiết dần trong dần đời nhà đổ mà đỏ tắt tới sông hàng bỏ con thuyền trên sông nước mênh mang. Dạ, chúc mừng các em xin lỗi. Chào khán giả nha. Khoan diễn viên đâu? Diễn viên chú bốn của tôi đâu? Rồi anh chỉnh đèn nữa. Đây anh Vĩnh Phúc nãy giờ chỉnh đèn cho chúng em nè. Anh lên chào khán giả nha. Cái tiếng ba nói hồi nãy là ổng nói luôn đó ạ. 1, 2, 3. Xin mời anh Duy Hải lên sân khấu và chúng em sẽ chuẩn bị tiết mục tiếp theo. Hồng Phượng nó còn khóc đúng không? Ở đây khóc thêm 5 phút nữa đi. Anh biết không, em bệnh cái tuần nay rồi đó, nói không ra hơi luôn á. Nhờ bệnh đó là em mới đau khổ, em mới khóc gì. Cho nên anh rất Cảm nhiều. ơn rất cảm ơn các nghệ sĩ trong nhóm Sơn Sĩ Điếu production của chúng ta.